phủ, đây là phép Chúa giáng sanh vào đời. Thức dậy, Joseph vâng lời, làm ngay đám cưới với nàng Mary.
hiệu đó là để nhận biết đúng là ngày hai chân. Có một em bé cuốn khăn nằm trong má có xuống che tồi tàn. Trên trời xuất hiện muôn vàn thiên binh thiên sứ hòa ca tuyệt vời. Vinh đức Chúa trên trời, hòa bình dưới đất cho người ngày thương. Xưa một đêm xưa Chúa đến đêm bình an, đêm tình yêu thương chiếu sáng soi màn ngàn. Trên vùng trời cao vang tiếng thiên thần ca, nay Chúa đem an lành cho thế nhân. Vui mừng tràn chứa trong lòng người. Phước hạnh theo chúng ta trọn đời. Ước mong người người đều tin nhận cứu Chúa. Cùng thiên sứ trên trời em hát vang. Nào lên. Các anh vội vã lên đường, rủ nhau về Bethlehem để tìm